ơn các em đã quay trở lại với Lisa Channel và hôm nay thì chị hướng dẫn cho các em làm cái máy bay này nha. Đây là một chiếc máy bay được làm từ cái chai nhựa nè và được làm từ giấy nữa nè. Đây là cách chúng ta tái chế chai nhựa nha. Thay vì vứt rác lung tung thì chúng ta có thể sử dụng chai nhựa này để làm đồ chơi cho chính mình nè. Và bây giờ thì chị sẽ hướng dẫn cho các em làm nha. Các em hãy chuẩn bị cho chị một cái chai nhựa nè, 2 tờ giấy có màu sắc khác nhau nè, và những đồ dùng cần thiết như là kéo nha, bút chì nha và keo dán nha. Hôm nay thì chị sẽ sử dụng keo sữa nha. Trước hết thì các em hãy dán tờ giấy của mình lên trên cái chai nhựa nè. Ở đây thì chị sẽ sử dụng màu đỏ nhé. Và dùng keo sữa để dán nó lại nè. Và sau đó thì chị sẽ cắt đi phần giấy còn dư nè. Tiếp theo thì chị sẽ làm 2 cái cánh ở hai bên nha. Và bây giờ thì chị sẽ vẽ 2 cái cánh ra nha. Các em có thể vẽ cánh mà theo hình mà các em thích nha. Sau đó thì chị sẽ gấp một ít giấy lại nè. Và chị sẽ sử dụng keo dán để dán lên cái thân của máy bay nha. Chị sẽ dán 2 cái động cơ ở bên dưới 2 cái cánh máy bay nha, bằng cách cuộn giấy lại để tạo ra hình khối trụ nè. Các em nhớ là mình sẽ dán ở bên dưới 2 cái cánh của máy bay nha. Và bây giờ thì chị sẽ vẽ thêm cái đuôi của máy bay nè, và sau đó chúng ta sẽ dán lên nha. Chị sẽ cắt thêm hình tròn để làm cửa sổ của máy bay. Bây giờ thì chị sẽ làm cái cánh quạt cho cái máy bay này nha. Các em có thể vẽ 2 cánh quạt nè, hoặc là 3 cái cánh quạt, hoặc là 4 cái cánh quạt, tùy theo sở thích của các em nhé.
Các em thấy chiếc máy bay này như thế nào nè? Rất là đơn giản đúng không nè? Chị nghĩ là các em có thể tận dụng nhiều cái chai nhựa khác nhau để chúng ta có thể làm ra nhiều kiểu máy bay khác nhau nè, tùy theo sở thích và sự sáng tạo của mình nha. Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh và theo dõi các video sau nhé.